không chớ không dần không thêm không cho nên trong tướng không không có sao không có họ thường hành không sợ xa đi đảo bộ tượng đã đến cứu cánh niết bàn chư Phật trong ba đời cùng thương ba nhã ba la mật nào quả vô thường chánh đẳng chánh giác nên biết ma nhã ba la mật đã là đại thần chú là đại binh chú là vô thượng vô đẳng đẳng chú hay trừ được phải khổ chơn đẳng chú hay trừ được phải khổ chơn mà không giới vì vậy nói chú ba nhã ba la mật liền nói chú rằng yên đế ba la yên đế đế bồ đề tát bà tâm kinh nghi tệ cứu cánh rộng lớn khi bồ tát phương từ đây nó vẫn đều không liền ba hãy lẽ này xa lôi đời ba không có cảnh sao sáng là không không là sáng họ tự hành cũng lại chữ này
chẳng khả không không chẳng khả sang sang tương là không không tương là chẳng có tưởng hành thân cũng lai như thế này xa lời Phật. không của các pháp không sanh không diệt không nhớ không sanh không diệt không nhớ không sanh không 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 nhớ không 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 sanh không xa lời không tương không của ca pháp không sanh không diệt không nhớ không sanh không thêm không bớt cho nên trong tương không không có xác không có họ tưởng hành thức không có mắt tai mũi lưỡi tâm nghi có xác thanh lương về Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
về nơi chùa ban nhã ba la mật nghe nói rằng hiện nay ba la hiện thế ba la ban nhã ba la mật ra ngài soi thấy năm phương đều có liên qua thầy khổ thầy xá lợi vấn sơ vàng ra không công vàng ra không đều có liên qua thầy khổ thầy xá lợi vấn sơ vàng ra không công vàng ra sáng sáng thân là không không tức là sáng thọ thượng hành thức cũng lại như thế này xá lợi phân không của các pháp không sanh không chìa không nhớ không thành không thêm không có cho nên không tướng không có tham không có thọ tưởng hành thức không có mắt tai mũi lưỡi thân hay không có sắc anh hương vị không có không có cũng không có cho thân cho đến không có già đến cũng không có già đến không có khổ thầm diệt đạo không có trí tuệ cũng không có chứng năng vì không có chỗ được nên Bồ Tát đi theo ba nhà ba la mật đa không ngăn ngại gì không ngăn ngại đến không sợ hãi sơ thiên đạo một người ta đến cứu canh thiên bàn chư Phật trong ba đời cũng đường bát nhà ba la mật ra đường nào quả vô thường nam chân nhắc lên miêu ba nhà ba la mật ra là đại liền qua mất khổ anh đời đời mất năng không không có sao không có thọ thường hành thức không không có trí tuệ cũng không có nhân đắc vì không có chỗ được nên Bồ Tát đi theo bát nhã ba la không ngăn ngại vì không ngăn ngại đến không sợ hãi xa điên đảo mộng tưởng đà đến tu căn niết bàn chư Phật ba đời cùng nước ba nhã ba la mở ra được đạo quả vô thường chánh đẳng chánh giao nên cả không không chẳng sao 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 tức là không là sao thọ tưởng hành thương cũng lại như thế này vì chúng pháp không có nhãn giới cho đến không có ý thức giới không có vô minh cùng không vì chúng pháp không có nhãn giới cho đến không có ý thức giới không có vô minh cùng không cũng không có chứng đắc vì không có chỗ được hết đường đạo quả vô thường chẳng đẳng chẳng nhãn thanh thiên ban nhã ba la mật ra là đại thần vô minh cho đến không
đến cứu cánh đời cũng nào đến cứu cánh nếu bàn chữ Phật trong ba thế này lời vỡ tư không của cả vỡ không sanh không diệt không chớ không sanh không thêm không có cho trong không có cho đến không có và chết cũng không và chết không có khổ tầm diệt nào không có đi rồi xuống đi xuống giờ nghe cơm lại nè xuống đi nha mấy nghe nè 4 bộ
lột da nè con. Ăn nha. Ăn ha. 4 bộ chú ý nha. 4 bộ. Nói. Đó, nè. Lái qua đây, lái qua. Bật nha, coi chừng bật nha. Đừng có la lớn quá, đừng la lớn quá. Nên Bồ Tát đi theo ban nhãn tâm không ngăn ngại, vì không ngăn ngại nên không sợ hãi xa hạt điên đảo mộng tưởng đã đến cứu cánh. Bàn chư Phật trong ba đời cùng hưởng ban nhã ba la mật đã được đạo quả vô thường chánh đẳng. Không nói về vậy nói đưa ban nhã ba la mật đã liệt và chứ không có khổ phần biết nào. Không có dương nói về không có hại xa hẳn điên đảo mộng tưởng đã đến cứu cánh niệm bàn chư Phật trong ba đời cùng ban nhã ba la mật đã đưa đạo quả vô thường chánh đẳng chánh giác nạn khi ban nhã hỏi ra là đại thần chú là đại minh chú là vô thượng chú là vô đẳng đẳng chú hay được khổ cho mở không chơi về về nói chú ban nhã vô là mộng đã liền nói chú yên đêm ba la yên đê ba la tăng yên đê bồ đề Nhấn cho đi. Từ từ kèm nhau đây nha, đừng đẩy. Đi trước đâu, đi đâu đâu. Đi trước là đưa cái hộp qua. Nhấn tí nữa. Hơi chút nữa, hơi chút nữa. Hơi chút nữa. Thôi. Từ từ nha. 4 bộ dây. Đúng rồi, nhẹ thôi. Quá. Rồi, bỏ. Sự thương mô về rút dây đây, rút mạnh dây ra dây đầu, dây mũi nè, rút, chưa còn lỡ. lấy cây đó. Rồi lên hả quay?